Phương phát hiện Vũ ngoại tình. Điều mà cô không thể ngờ được lại chẳng phải ai xa lạ mà là bạn của em chồng, ở ngay phố bên, cách nhà cô chỉ chừng 2 km. Đương nhiên, với một người phụ nữ hết lòng hết dạ vì chồng con như Phương, cô tức giận và đau đớn lắm. Nhưng bản lĩnh bao năm chung sống với mẹ chồng khiến bà tâm phục, khẩu phục lại khiến Phương chỉ ngồi im mà không lao đi đánh ghen. Thế nhưng, cô tự nhủ sẽ quan sát và tìm hiểu thêm để biết địch biết ta, trăm trận trăm thắng rồi mới hành động chứ tuyệt đối sẽ không tha thứ. Ấy thế mà thấy Phương làm ngơ, Vũ lại tưởng cô không biết gì. Cứ đến tầm 7 giờ 30 phút tối ngày thứ ba và thứ sáu, anh lại kiếm cớ xin ra ngoài. Tối hôm ấy, theo lệ cũ, Vũ hớn hở chảy chuốt, rồi bảo Phương. Nay bọn anh lại có hẹn đá bóng, anh đi mấy tiếng rồi anh về nhé vợ. Phương chỉ cười nhạt. Đá bóng mà anh sức nước hoa điếc hết mũi, áo quần là lượt, anh định lừa em à? Vợ này, anh lừa gì em? Đi đá bóng thì người ta còn phải di chuyển, tới nơi ngồi trò chuyện tí chút chứ. Với lại anh mồ hôi dầu, em biết đấy. Không sức nước hoa anh không tự tin. Nhưng quần jean, áo phông, tóc vuốt vuốt thế kìa anh bảo em tin thế nào? Em hay thế, bao lâu nay anh vẫn đi đá bóng với anh em mà. Thôi, anh đi đi. Sau một hồi đôi co, Phương thở dài, để Vũ đi. Nhưng cô đã quyết, hôm nay sẽ là ngày mà cô bắt sống cảnh anh ngoại tình. Sức chịu đựng của cô có giới hạn, thông tin cô cần tìm hiểu cũng đã đủ để họ khiếp sợ rồi. Thế là Vũ vừa dắt xe đi được chừng 1 tiếng, Phương nằng nặc đòi cô em chồng chở đi công chuyện. Con bé tỏ ra không thích lắm nhưng vẫn phải theo. Tới nhà cô bạn kia, Phương chẳng buồn ngó nghiêng nhiều vì thấy xe của Vũ ở ngay giữa sân. Cô nhờ cô em gọi cho bạn bảo ra ngoài có việc. Một lát sau, cô bạn kia mới lò dò đi ra thì Phương bất ngờ xông đến. Đúng như dự đoán, Vũ còn đang trong phòng ngủ và nằm nghịch điện thoại trên giường. Thấy sự xuất hiện của cô, cả hai đều hốt hoảng. Còn cô em chồng thì dường như không thể tin những gì xảy ra trước mặt. Phương cố cứng giọng, hỏi. Anh đi đá bóng thế này tốn sức lắm nhỉ? Từ giờ, em cho anh đi 7 ngày mỗi tuần đấy, chứ 2 lần thì ít quá. Anh xin lỗi, anh sai rồi vợ ơi. Có em gái anh làm chứng nhé, anh chuyển khẩu qua đây luôn đi. Vũ vẫn tha thiết xin lỗi nhưng cô không buồn đoái hoài rồi quay về. Sau hôm đó, bố mẹ anh cũng biết và tỏ ra thương cảm với nàng dâu. Mẹ chồng cũng an ủi đồng thời khuyên nhủ Phương tha thứ. Cuối cùng, sau một thời gian lạnh lùng chứng kiến Vũ làm mọi thứ để chuộc tội lỗi, Phương cũng mùi lòng. Nhưng cô cũng tuyên bố với anh, nếu còn có lần sau thì liệu mà ra ngoài sống luôn với bồ của anh đi. Em tuyệt đối không giữ đâu. Nhưng chắc chắn anh sẽ phải hối hận đấy. Nếu nhìn ảnh đi bão mừng Việt Nam vô địch, người vợ phát hiện chồng ngoại tình nhờ chi tiết cực nhỏ.